Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Cà phê Mô Hình Giấy. Ngày hôm nay mình sẽ giới thiệu và hướng dẫn với các bạn một mẫu mô hình, đó chính là ngôi nhà quê Việt Nam. Lấy ý tưởng từ những ngôi nhà ở vùng nông thôn Việt Nam, mình đã thiết kế ra ngôi nhà này với rất nhiều cỏ, hoa và lá. Đây là một mẫu mô hình với kích thước dài 32 cm và rộng 20 cm, rất phù hợp với những cái hồ cá nhỏ của các bạn và những cái góc trang trí trong văn phòng làm việc của mình. Nào bây giờ chúng ta cùng nhau bắt đầu làm nhé. Và các bạn cũng đừng quên chia sẻ và đăng ký kênh YouTube của mình để xem thêm những video tiếp theo. Cảm ơn tất cả các bạn đã xem.